Ông cũng thường hay nghe tôi giảng kinh nên rất tốt với tôi. Ông nói Lý Gia Thành khi khởi nghiệp lúc 30 tuổi, ông đã quen ông ấy rồi. Ông đoán mạng cho ông ấy. Ông hỏi ông ấy là ông hy vọng tương lai có bao nhiêu tiền thì mãn nguyện. Khi đó Lý Gia Thành nói tôi có 30 triệu là mãn nguyện rồi. Tiên sinh Trần liền nói với ông không chỉ như vậy, tương lai ông là người giàu nhất Hồng Kông. Tài khố của ông tràn đầy. Vì sao vậy? Do đời quá khứ tu được nhiều nên từ đó tôi quen Lý Gia Thành là ông Trần Lan giới thiệu. Vậy thì không hẳn đời này tu bố. Người kinh doanh rất nhiều. Họ có một cảm thán, có người vừa ngốc vừa lười, nhưng tiền họ kiếm được đều nhiều hơn người khác. Có người cùng làm ngành nghề của họ, đầu óc tuyệt đối rất thông minh nhưng lại không kiếm được tiền. Anh ta không tìm ra được đáp án. Trong mạng bạn không có tài khố. Tài khố của bạn rỗng không? Đời này không có quả báo à? Đúng vậy, bạn kinh doanh sự nghiệp gì cũng đều lỗ vốn. Không có tiền, thì nhân là gì ạ? Nhân là trong đời quá khứ bạn không tu bố thí tài. Người rất ngốc kia làm gì cũng kiếm ra tiền. Giờ tài khố trong mạng anh ấy rất nhiều. Bạn xem người giàu nhất Hồng Kông là Lý Gia Thành. Tiên sinh Trần Lan kể với tôi, năm trước ông đã qua đời rồi. Đó là chuyên gia xem phong thủy đoán mạng. Ông cũng thường hay nghe tôi giảng kinh nên rất tốt với tôi. Ông nói Lý Gia Thành khi khởi nghiệp lúc 30 tuổi, ông đã quen ông ấy rồi. Ông đoán mạng cho ông ấy. Ông hỏi ông ấy là ông hy vọng tương lai có bao nhiêu tiền thì mãn nguyện. Khi đó Lý Gia Thành nói tôi có 30 triệu là mãn nguyện rồi. Tiên sinh Trần liền nói với ông không chỉ như vậy, tương lai ông là người giàu nhất Hồng Kông. Tài khố của ông tràn đầy. Vì sao vậy? Do đời quá khứ tu được nhiều nên từ đó tiên sinh Trần giống như cố vấn của Lý Gia Thành vậy. Việc lớn nhỏ ông ấy đều hỏi ông Trần. Tôi quen Lý Gia Thành là ông Trần Lan giới thiệu. Vậy thì không hẳn đời này tu bố thí tài thì đời này hưởng liền. Có thể được kết quả như vậy, có khi do đời trước tu. Đúng vậy, ông ấy là đời quá khứ tu được. Đời này chưa hưởng được tài phú, có lẽ là chưa chịu hết những khổ nạn của quá khứ, đúng không ạ? Đúng vậy, họ có chướng ngại nên không thể hiện hành. Nhất định đời sau khi chướng ngại tiêu trừ thì thiện báo mới hiện hành à? Đúng là vậy, không sai, không sai. Đúng là vậy. Nên duyên rất quan trọng. Có nhân lại thêm duyên nên Lý Gia Thành bất luận kinh doanh ngành gì đều kiếm ra tiền. Bạn học ông ấy, làm giống như ông ấy vậy, nhưng ông ấy kiếm được tiền, bạn thì không kiếm được. Đạo lý là chỗ này. Cho nên sau khi Phật nói rõ đạo lý này, tôi nói cho bạn, chúng ta trong mạng hiện nay không có tài khố thì có thể tu không? Có thể. Bạn tu bố thí, càng xả càng nhiều. Đó là gì? Đó là chuyên gia đại sư dạy tôi. Vì trong bạn tôi không có tài khố rỗng không, nên làm gì cũng không kiếm được tiền. Cướp cũng không cướp được, trộm cũng không trộm được. Vì sao vậy? Trong mạng không có mà. Nếu trộm được, cướp được vẫn là trong mạng vốn có. Bạn nói có oan uổng không? Ví dụ như con tham ô 5 triệu đồng, con hiện nay đang hưởng thụ số tiền này. Con nói với người khác, anh xem tôi tham có đúng không? Thực ra số tiền này vốn là của con à? Đúng vậy, trong mạng vốn có. Hơn nữa thế nào? Bị giảm một nửa rồi. Thí dụ trong mạng bạn có 10 tỷ, vì bạn dùng thủ đoạn không chính đáng để có, nên nhiều nhất bạn chỉ có một nửa là 5 tỷ thôi. 10 tỷ đã giảm một nửa rồi. Bạn còn dương dương tự đắc là tôi có bản lãnh. Thật ra không phải như vậy. Vì làm ác nên bị tổn giảm rồi à? Đúng vậy, không sai. Nếu như thủ đoạn của bạn ác độc thì tổn giảm càng lớn. Chúng còn quả thật nhìn thấy có người như vậy. Họ tham ô, họ cũng dùng thủ đoạn phi pháp để chiếm lấy tài phú. Khi vừa chiếm được thì lập tức bị bắt. Toàn bộ số tiền này liền bị tịch thu. Đó là do trong mạng không có. Trong mạng không có thì bạn dùng thủ đoạn gì cũng không được. Trong mạng không có thì sẽ không được. Số tiền đó không chiếm được. Đúng vậy. Nên người xưa nói một câu có đạo lý: quân tử vui làm quân tử, tiểu nhân oan uổng làm tiểu nhân. Tiểu nhân chính là người không hiểu đạo lý nhân quả. Đúng vậy. Họ dùng thủ đoạn phi pháp để chiếm lấy tài phú, oan uổng làm tiểu nhân. Vẫn là ở trong mạng có mà. Trong mạng bạn không có thì tham cũng không tham được. Nên hà tất gì phải tham chứ? Khổng Lão Phu Tử nói, biết thiên mệnh có lẽ chính là thông hiểu đạo lý này. Con người sẽ không làm việc ngốc nữa. Đúng vậy, không sai. Nên bạn mới hiểu trong mạng không có tài, bạn liền tu bố thí tài. Không đủ thông minh trí huệ thì bạn tu bố thí pháp. Thân thể nhiều bệnh thì bạn tu bố thí vô úy. Toàn bộ đều có thể sửa đổi trở lại được. Cho nên câu Phật thị bôn trung, hữu cầu tất ứng là có đạo lý. Ngài biết là nói đến định luật nhân quả của Phật Pháp, rất nhiều người đều nêu lên một câu hỏi chung. Họ nói không tin, vì sao vậy? Người ác làm ác nhưng chúng ta thấy họ đang hưởng phước. Người thiện làm việc thiện nhưng gia đình họ lại rất nghèo khổ. Không nhìn thấy thiện có thiện báo. Không phải vậy. Quả báo đó không phải bạn nhìn thấy đơn giản như vậy. Người ác làm ác vẫn hưởng phước là do phước trong đời quá khứ của họ quá lớn. Tuy tạo ác làm mất đi rất nhiều, mất đi 90% thì họ vẫn còn 10% phước báo. Phước báo đó vẫn lớn hơn của bạn. Người thiện tu thiện nhưng đời quá khứ họ làm ác. Tuy đã tiêu trừ rồi nhưng lúc tiêu trừ vẫn còn sót lại, nên bạn thấy họ vẫn chưa cảm được quả báo. Thế nhưng sau khi nghiệp chướng của họ tiêu trừ thì phước báo liền hiện tiền. Nhân quả thông 3 đời. Tuy là 3 đời nhưng bản thân bạn thật tu thì một đời có thể nhìn thấy quả báo. Cho nên bạn phải tin tưởng là bạn phải thật làm. Đó là trồng nhân cho mãnh liệt cho thật lớn à? Đúng vậy, rất mãnh liệt. Cuối đời quả báo liền hiện tiền.
Cho nên ngài năm nay đã 82 tuổi rồi. Đúng vậy, tôi đúng là Dương Gia đại sư đã cứu tôi, nói cho tôi đạo lý này. Nếu không tôi hoàn toàn không biết. Con xin tiếp tục thỉnh giáo ngài. Ngài biết hiện nay nhiều người thích đẹp, họ thấy bài phỏng vấn này sẽ thỉnh giáo ngài. Mong ngài từ bi khai thị cho mọi người làm thế nào mới có tướng mạo tốt đẹp, đặc biệt là người nữ. Trong Phật Pháp có đáp án không à? Có. Không những Phật Pháp có, mà ngay đến xem tướng đoán mạng cũng hiểu được. Tướng tùy tâm chuyển. Tâm địa bạn thanh tịnh thì thể chất tướng mạo liền thanh tịnh. Tâm địa bạn lương thiện thì tướng mạo thể chất liền thiện lương. Cho nên bạn muốn tướng mạo bản thân tốt thì cần thường sanh tâm hoan hỷ. Tướng mạo liền tốt, thường sanh tâm hoan hỷ à? Đúng vậy. Bạn cần dùng tâm hoan hỷ đối với hết thảy người, hết thảy việc, hết thảy vật. Có tâm từ bi thì tướng mạo sẽ tốt. Người xưa nói vừa nhìn một người thì thấy hào quang chiếu sáng. Hào quang này hình như không phải được vẽ ra. Đúng vậy. Hào quang này là mặt mày rạng rỡ, là tâm của chính bạn hiện trên mặt bạn. Điều này là thật. Phía trước nói tiến sĩ Giang Bổn Thắng thực nghiệm là như vậy. Thiện tâm thiện ý của bạn lưu lộ ở đâu? Lưu lộ trên khuôn mặt bạn, lưu lộ ở trên thể chất của bạn. Vì cách tin của chúng vô cùng tốt đẹp. Đúng vậy, không sai. Hiện nay có nhiều người mỗi tháng tiêu mấy chục ngàn, hơn trăm ngàn để làm đẹp. Không phải là việc tốt, nó có tác dụng phụ. Khi đó bạn thấy đẹp nhưng không trang điểm nữa thì không dám gặp ai. Bộ mặt hoàn toàn thay đổi. Nếu kéo dài tôi nghĩ khoảng 10 năm họ sẽ già mất 10 tuổi. Nếu như 40 tuổi thì nhìn họ như là 50, 60 tuổi rồi. 50 tuổi thì nhìn như 70, 80 tuổi vậy. Đây là sai lầm rất lớn. Nên làm đẹp cần dùng tâm mà làm đẹp. Trước tiên khiến tâm đẹp thì dung mạo tự nhiên liền đẹp thôi. Điều này không cần trang điểm. Điều này phù hợp với thực nghiệm khoa học, đạo lý thực nghiệm của nước. Nếu nói như vậy thì vận mạng có thể thay đổi được, có thể có được tài phú, trí huệ, tướng hảo, mạnh khỏe, sống lâu. Điều này đều là Phật Pháp dạy. Đúng vậy. Có lẽ Phật Pháp là tích cực nhất. Đúng vậy, không sai. Không phải tiêu cực nhất. Quả thật cải tạo được vận mạng. Bất luận làm ngành nghề gì, nếu bạn hiểu Phật Pháp rồi, thêm vào nhân duyên, trí huệ thì không có chuyện không phát đạt. Vì định luật nhân quả nói là có thể tránh khỏi tai họa. Nếu một gia đình hoặc một quốc gia nắm vững được định luật này, nếu các thế hệ không suy thì vĩnh viễn không có tai họa. Đúng vậy, không sai. Có thể nói như vậy không ạ? Có thể. Vì sao vậy? Vì hoàn cảnh quanh họ, núi sông đại địa đều sanh ra thay đổi. Cho nên sẽ không có cái chúng ta hiện nay gọi là tai họa tự nhiên. Thực ra núi sông đại địa giống như khuôn mặt của tâm con người. Đúng vậy, không sai. Không sai. Như vậy rất dễ giải thích nguyên nhân của thủy tai, phong tai, hỏa tai và động đất rồi ạ. Đúng vậy. Con người không có tham lam sẽ không có thủy tai. Con người không có nổi nóng sẽ không có động đất. Nhiệt độ không tăng cao. Con người không ngu si sẽ không có nạn gió. Điều này rất có đạo lý. Chính là thân thể của đại địa, khuôn mặt của đại địa sẽ không hỏng à. Đúng vậy, không sai. Cho nên khi gặp tai họa, người học Phật hiểu được, tập hợp đồng tham đạo hữu cùng nhau niệm Phật, tụng kinh hồi hướng thì tai họa sẽ giảm nhẹ đi. Tuy không thể tránh khỏi nhưng giảm nhẹ. Nếu sức mạnh rất lớn thì tai họa kia sẽ không còn. Xin hỏi làn sóng của tâm có phương hướng không ạ? Nó tỏa ra 4 phương 8 hướng và cũng có thể tập trung. Thí dụ con chuyên tâm hồi hướng cho khu vực tai họa cũng được, không sai. Con chuyên tâm dùng sức mạnh niệm Phật cho khu vực tai họa, vậy thì sức mạnh cho phương hướng đó càng lớn. Vì bạn có mục tiêu, có phương hướng, chính là năng lượng của tâm cũng có phương hướng, có phương hướng cũng có thể chuyên môn cho một khu vực à. Có thể. Điều này Giang Bổn Thắng đã làm qua thực nghiệm. Ông đặt một ly nước ở phòng làm việc, rồi gọi điện thoại cho rất nhiều bạn bè ở Pháp, ở Anh. Trong cùng một thời gian, yêu cầu họ phát ra một thiện niệm đối với ly nước trong phòng làm việc của ông. Ly nước đó có thay đổi. Tuy bạn không nhìn thấy nhưng ý niệm của bạn ở đó. Đúng vậy, không sai. Khoảng cách vài ngàn km. Mọi người ở khắp nơi giống như đến chúc phúc. Ly nước nhận được ý niệm này. Sau đó mất bao lâu thì ly nước biến đổi à? Khoảng 1 giờ đồng hồ. Cái tên của ly nước này sau 1 giờ đồng hồ, nhìn dưới kính hiển vi thấy xuất hiện hình ảnh. Tiến sĩ Giang Bổn Thắng từng nói có một thực nghiệm trên một bờ hồ. Đúng là hồ Bi Qua. Có một số tăng nhân. Không sai, chỉ có một tăng nhân. Còn có tín đồ khoảng hơn 150 người. Nghe nói nước hồ rất ô nhiễm. Đúng vậy, không sai. Nước hồ rất nhiều năm bị bẩn, thối, mùi rất khó chịu. Vì đó là một khúc eo, nước động ở đó. Nên ông dùng điều này làm thực nghiệm. Mời một vị lão hòa thượng khoảng gần 90 tuổi, mang theo hơn 100 tín đồ đến chúc phúc. Chỉ dùng một câu yêu cầu mọi người đều buông xuống vọng niệm. Chỉ có một ý niệm. Ý niệm gì? Nước hồ sạch rồi, nước hồ sạch rồi. Chỉ một câu này, chỉ nghĩ điều này à? Đúng vậy, tâm nghĩ điều này, miệng nói nước hồ sạch rồi. Chỉ làm như vậy chưa đến 1 giờ đồng hồ. Làm xong sau 3 ngày, nước hồ quả thật trong sạch, mùi hôi không còn nữa. Giữ như vậy được 6 tháng. Còn nếu câu hỏi này, vì nước ta có rất nhiều ao hồ, sông ngòi đều có vấn đề, bị ô nhiễm công nghiệp nghiêm trọng, các loại ô nhiễm. Có thể lấy điều này làm thực nghiệm được không ạ? Ô nhiễm công nghiệp thì rất khó. Vì sao vậy? Là do hành vi con người, là cố tình rồi. Nước tích tụ ở thực nghiệm trên là nước động.
khúc eo đó không lưu thông, không phải là ô nhiễm công nghiệp. Ô nhiễm công nghiệp. Nếu như bạn làm như vậy, ô nhiễm công nghiệp không ngừng đổ vào, thì bạn không thể nào thực hiện được rồi. Nếu như dừng hẳn ô nhiễm công nghiệp, bạn thực hiện sẽ có hiệu quả thôi. Làm điều này thì không tốn tiền, không cần tốn tiền. Đây là sức mạnh tinh thần ý chí. Trong Phật Pháp còn có phương pháp bảo vệ môi trường cao cấp đơn giản nhất. Có. Trước tiên cần bảo vệ thân thể mình. Là hoàn cảnh, đúng vậy, hoàn cảnh thân thể này trước tiên cần phải bảo vệ bản thân. Bản thân không tự bảo vệ được thì bạn không thể nào bảo vệ bên ngoài. Nên trước tiên bạn phải bảo hộ bản thân mình. Con người nghe nói Phật Pháp tốt như vậy, họ có rất nhiều ý nghĩ về dục niệm. Ví dụ như có người tham tài, có người tham sắc. Họ nghĩ bản thân họ đời này có thể được hưởng thụ càng nhiều mới tốt. Chúng ta biết cách nghĩ này trái ngược với Phật Pháp. Đúng, không đạt được. Dùng tâm này để thắp hương lễ Phật, còn Phật Bồ Tát phù hộ, thì họ sẽ có quả báo như thế nào ạ? Họ không đạt được. Cái đạt được vẫn là nghiệp báo của họ. Đó là ác báo à? Nghiệp báo đó là họ đáng được hưởng phước thì họ sẽ hưởng, họ đáng chịu tội thì họ có tai họa, không có cách thay đổi rồi. Phật Bồ Tát không nhận hối lộ. Bạn làm sao có thể nói điều kiện chứ? Nên thật ra Phật Bồ Tát không thực sự phù hộ cho người, là do ý niệm của bạn chuyển đổi lại. Chính bạn phù hộ cho bạn từ chân tâm của chính mình. Đây là nói thật với bạn. Đây là điều Phật Bồ Tát dạy bạn. Ngài lấy điều gì để phù hộ? Dùng sự dạy bảo. Bạn chịu tin tưởng, bạn chịu làm thì bạn liền nhận quả báo. Có thể nói là chân tâm của chúng ta đang bảo vệ chúng ta. Đúng vậy, không sai chút nào. Thế nhưng nếu Phật Bồ Tát không dạy thì chúng ta không biết. Vì có người nghe Phật Pháp có thể dạy người được tài phú, được trí huệ, được tướng hảo. Đúng vậy. Vậy bạn muốn được tài phú thì bố thí tài. Mà thực sự chịu bố thí thì sẽ có. Bạn không chịu bố thí, ngày ngày lại Phật cầu thăng quan phát tài thì đó là giả, không phải là thật rồi. Điều đó trái ngược với phương pháp này. Đúng vậy, không sai. Cho nên cầu Phật Bồ Tát và cầu như lý như pháp. Sự cầu của bạn không như lý không như pháp thì đó là uổng công, không có tác dụng gì rồi. Có rất nhiều người đời này rất bất hạnh, như họ gặp phải tai nạn xe cộ, đều bất trắc rồi qua đời. Qua đời rất bi thảm, sanh lão bệnh tử. Điều này rất khó tránh. Những điều bất trắc này cũng đều là quả báo hay sao ạ? Đúng vậy, thật ra không phải ngẫu nhiên. Hết thảy đều có nghiệp nhân quả báo, nguyên nhân hậu quả. Đúng vậy. Tuyệt đối không thể nói là thuần túy bất ngờ, không thể nói không có quan hệ với nhân quả. Một điều cũng không tìm thấy. Nói điều này rõ ràng nhất, triệt để nhất là trong Phật Pháp. Trong Phật Pháp có. Thực tế trong đạo giáo cũng không ít. Nếu con không hy vọng gia đình con trong tương lai có điều gì bất trắc, bản thân con có bất trắc, thì phải xem những sách này mới có thể biết được à? Đúng, thực hiện theo phương pháp này, không sai. Về sanh lão bệnh tử, chúng ta lấy một thí dụ về một đế vương. Mọi người đều biết Tần Thủy Hoàng. Ông rất mong muốn trường sinh bất lão. Nếu ngày nay ông ấy có thể nghe được Phật Pháp, ông ấy nhất định quỳ tại đây thưa với Ngài: thưa Ngài, con không muốn chết. Trong Phật Pháp có phương pháp hay không ạ? Phật Pháp có phương pháp, nhưng người thông thường rất khó tin nhận. Phật Pháp nói với bạn, căn bản không có sanh tử. Đây là nói thật. Hiện tượng sanh tử là gì? Là cái nhục thể này. Nhục thể không phải là ta. Nhục thể là gì? Phật Pháp nói là cái ta sở hữu. Giống như quần áo. Quần áo không phải là ta, là cái ta sở hữu. Quần áo mặc hỏng rồi thì thay bộ khác. Thân thể không phải là ta. Thân thể này dùng thời gian lâu rồi thì nó cũng hỏng, thay thân thể khác. Nên sinh mạng là vĩnh hằng. Hiện là nhà triết học phương Tây nói ta tư duy nên ta tồn tại. Đó là linh hồn. Họ thừa nhận thân thể không phải là ta, linh hồn là ta. Trên thực tế linh hồn cũng không phải là ta. Linh hồn không ra được lục đạo luân hồi. Cái ta thực sự không ở lục đạo luân hồi, gọi là linh tánh. Linh tánh mới thực sự là ta. Vĩnh viễn bất sanh bất diệt. Cho nên học Phật chính là minh tâm kiến tánh, thấy được cái linh tánh này. Mặt mũi vốn có trước khi cha mẹ sanh ra. Đây là thật, một chút cũng không phải là giả. Hiện nay linh tánh ở đâu? Ở trên thân thể chính mình. Bạn không biết, bạn mê rồi. Nếu bạn giác ngộ thì bạn sẽ hiểu được không có sanh tử. Mê rồi mới có sanh tử, ngộ rồi liền không có tử sanh. Hơn nữa thân thể ở thế gian này có thể tùy ý mà trụ thế. Tôi muốn ở thêm vài năm cũng được, tôi muốn khi nào đi cũng được. Tự tại. Thân thể này trụ tại thế gian này để làm gì? Tuyệt đối là vì lợi ích chúng sanh, không phải vì chính mình. Quả thật một số người học Phật nói thế này. Có người tuổi rất cao nói tôi hiện nay có thể ở thêm một thời gian nữa, chính là có thể sống thêm một thời gian trong nhân gian này. Nếu bây giờ tôi muốn đi cũng có thể. Đúng vậy. Nhiều người thấy như vậy rồi quả thật nói không ra lời. Làm sao có thể tự tại được như vậy à? Đúng vậy, không sai chút nào. Hơn nữa không khó để làm được việc này. Cư sĩ tại gia làm được không ít. Đó là người học Phật thông thường đều có thể làm được. Chúng ta nhìn thấy người này quả thật qua đời rồi. Nếu nói họ không chết thì họ đi về đâu? Đúng, bản thân họ biết. Không phải là không biết, biết rõ ràng. Từ đâu đến rồi đi về đâu? Đó chính là họ không chết. Đúng vậy, là không chết. Vì chúng ta nhìn thấy thi thể, bạn nhìn thấy là xác thân, chính là thấy chiếc áo. Giống như áo tôi bẩn rồi, tôi cởi ra để chỗ đó. Bạn nhìn thấy chiếc áo đó, nhưng bạn không nhìn thấy người thật sự.
Thân thể giống như quần áo vậy. Trong cuộc sống hàng ngày, thứ chúng ta nhìn thấy chỉ là quần áo. Đúng vậy, các bạn nhìn thấy là giả tướng, không phải là thật. Chúng ta sống nhiều năm như vậy, nhân loại qua nhiều thế hệ. Họ mỗi ngày soi gương, hàng ngày gọi nhau anh tôi. Cuối cùng họ không biết bản thân mình là ai. Đúng vậy, họ không biết. Họ mãi nhìn vào chiếc áo này là cái tôi giả. Đúng vậy, lấy cái giả cho là thật, chịu thiệt lớn rồi. Vì cái tôi giả này mà tạo tác vô lượng vô biên tội nghiệp. Bạn nói có đáng không chứ? Người này không hồ đồ thì ai hồ đồ chứ? Có phải học Phật đến trình độ nhất định rồi, họ nhất định sẽ hiểu ra. Đúng vậy. Chỉ cần bạn kiên trì đến cùng. Bạn phải làm hàng ngày. Tôi cũng không phải là người thượng căn. Người thượng căn khi vừa tiếp xúc liền sáng tỏ. Tôi học 20-30 năm mới hiểu rõ. Điều này nói rõ căn tánh của tôi là trung hạ căn. Thế nhưng tôi làm hàng ngày. Hiện nay tôi đã làm 57 năm. Không bỏ một ngày. Vui không biết mệt. Có một số người nói thế này: không nên tin nhân quả, những điều này đều là mê tín. Bạn xem những người ác, chẳng phải họ đang hưởng phước sao? Người thiện chẳng phải họ đang chịu khổ sao? Còn nhớ Ngài từng rất nghiêm khắc cảnh cáo họ không nên phát tán điều này. Bạn có thể không tin, sau khi bạn phát tán thì tương lai bạn sẽ chịu tội rất lớn. Đúng, bạn dẫn dắt sai mọi người. Trách nhiệm nhân quả này rất nặng. Thực sự không phải là giả. Hiện nay mọi người không vì mình trời tru đất diệt. Người nói thế này rất nhiều à. Câu nói này Hà Thủ Tín từng hỏi tôi. Giám đốc của Đài Á Châu, khi phỏng vấn tôi, ông hỏi câu này. Tôi nói câu nói này đã dẫn dắt sai rất nhiều chúng sanh. Bạn phải chịu trách nhiệm nhân quả. Tôi nói Khổng Lão Phu Tử cả đời không vì bản thân, trời không tru Ngài, đất cũng không diệt Ngài. Cả đời Thích Ca Mâu Ni Phật không vì chính mình, trời không tru Ngài, đất cũng không diệt Ngài. Cả đời tôi cũng không vì chính mình, ông trời cũng không tru tôi, đất cũng không diệt tôi. Nên câu nói đó là giả, không phải thật. Đâu có đạo lý như vậy. Con người nên xả mình vì người. Điều đó rất vui sướng. Nếu con người niệm điều vì chính mình thì phiền não rất nhiều. Vì sao vậy? Lo được lo mất. Chưa có thì muốn có, khi có rồi thì ngày ngày nghĩ làm thế nào giữ được, làm thế nào để không mất. Bạn nói sống như vậy đau khổ biết bao. Khổ vui đều bày ra trước mắt. Vui sướng nhất là niệm vì người khác, không vì chính mình. Thí dụ chúng ta làm một việc lợi ích người khác, sự việc làm thành công là họ có phước, không phải tôi có công lao. Nếu làm không thành công là họ không có phước báo, tôi không làm sai. Bạn nói vui sướng biết bao. Thành hay không thành không liên quan đến tôi, là phước của chúng sanh. Có một câu đối như sau, xin giáo sư ấn chứng xem có đúng không. Hành thiện mà không phát đạt, làm việc thiện mà họ không phát đạt là vì ương lụy đời trước, chịu hết tai ương thì phước đến. Đúng vậy. Ngược lại, làm ác không gặp tai ương là do phước thừa đời trước, hết phước thì gánh tai ương. Đúng không sai, đây là chân lý, đúng là chân tướng sự thật. Đây là giá trị phổ thế, có thể giáo dục rộng rãi cho mọi người nghe. Đúng vậy, không sai. Nên người ác làm ác, họ sống rất tốt, vẫn thăng quan phát tài thì nhất định có dư phước. Nhưng khi hết phước thì tai nạn liền đến. Cả đời làm thiện, cuộc sống rất bần khổ, thậm chí chịu rất nhiều sỉ nhục. Vì sao vậy? Đó là bạn có ương lụy đời trước, chịu hết tai ương rồi, bạn liền hưng dưỡng. Những việc thiện và ác bản thân đã làm có thể bù trừ lẫn nhau không? Có thể. Thí dụ con đã làm nhiều việc ác, sau đó con làm rất nhiều việc thiện, con hy vọng triệt tiêu được những việc ác đã làm. Việc triệt tiêu trong nhân quả nói không thông. Không phải là triệt tiêu mà có trước có sau. Nếu bạn ngày ngày hành thiện thì thiện sẽ báo trước, ác lùi về sau. Vẫn có quả báo lùi về sau. Nếu bạn không ngừng làm thiện thì dần dần ác báo sẽ không báo nữa, sẽ không còn nữa. Duyên ác đoạn rồi, đúng đoạn rồi. Đạo lý ở chỗ này. Vì vậy đoạn ác tu thiện, thực sự hiểu đạo lý này thì cả đời bạn sẽ không làm ác nữa. Ý niệm ác cũng được đoạn dứt. Cái ác này dần dần liền tiêu đi, thực sự tiêu mất. Chúng con nghe Ngài nói oan thân trái chủ. Nhà Phật hay nói oán thân trái chủ. Oán là kẻ thù. Còn thân có nghĩa là gì? Thân là người thân yêu của bạn, người thân trong gia đình à? Đúng vậy. Oán sẽ biến thành thân, thân sẽ biến thành oán. Nó sẽ chuyển biến. Kẻ thù và người thân đều có vấn đề hay sao? Đúng vậy. Kẻ thù đầu thai vào nhà bạn, trở thành con cháu nhà bạn. Bạn rất yêu thích nó, sau này lớn lên nó sẽ là đứa con phá của. Vì sao vậy? Nó đến báo thù mà. Từ Hy Thái Hậu là người tộc Diệp Hách Na La, là oan thân trái chủ đối độc của Mãn Thanh. Khi tộc này bị diệt, tộc trưởng thề với trời đất, tộc của tôi còn lại một người nữ cũng phải báo thù. Cho nên sau khi nhà Thanh chiếm được Trung Quốc, củng cố chính quyền rồi, trong cung liền có một điều lệ: người tộc Diệp Hách Na La không được lưu lại trong cung. Sau 200 năm mọi người lơ là. Đã 200 năm rồi, đâu có sự việc này. Nên khi đó Từ Hy Thái Hậu được tiến cung, biết bà là người tộc Diệp Hách Na La, nhưng họ không quan tâm. Cuối cùng Triều Thanh mất trong tay bà đến báo thù. Thời gian dài như vậy à? Đúng vậy. Họ có thể đợi 200 năm, chờ dẫn khí của bạn suy rồi thì họ đến thôi. Trong Kinh Địa Tạng có một câu kinh văn thế này: nếu gặp kẻ sát hại loài sanh vật, chính là tạo cái nhân sát sinh này, thì quả báo là đoán mạng chết yểu, có tai họa hơn nữa còn tổn thọ. Có người thường nghe Ngài nói oan thân trái chủ tìm đến. Chúng ta lấy thí dụ
Nếu chúng ta đến chợ nhìn thấy cá sống rồi nói với người bán, anh giết nó đi để tôi về nấu canh. Nếu giết chết con cá này rồi, sau đó có phải thần thức của nó sẽ thoát ra phải không ạ? Đúng vậy, không sai. Thật là như vậy ạ, đúng. Thần thức của nó kết oán với bạn. Sau khi thần thức thoát ra, nó liền có thể biết là ai muốn giết nó. Đúng vậy, nó biết. Làm sao mà không biết chứ? Nó có mắt biết nhìn, có tai biết nghe. Thần thức có năng lực này à? Đúng, có năng lực này. Còn giải thích thế này, đó là con người sau khi chết đi thì thần thức và thần thức của côn trùng nhỏ bị chậm chết hay bị đầu độc chết có phải là giống nhau hay không ạ? Giống nhau. Quả thật là giống nhau. Kể cả côn trùng mũi kiến đều như nhau. Người hiện nay xem thường động vật côn trùng nhỏ. Ta giết chết ngươi sợ gì chứ? Tôi giết con cá này có sợ gì chứ? Đúng vậy, họ không biết những oán nghiệp không cách gì tránh khỏi. Đây là sự thật. Sau khi giết chết thân thể của nó thì thần thức của nó lập tức thoát ra. Đúng vậy, không sai. Sẽ ít oán thù với con. Đúng vậy. Nếu con hàng ngày sát sanh, ngày ngày tạo những sát nghiệp này, phiền phức lớn rồi. Con nhớ trên kinh Phật có một câu ác quỷ đứng ở cửa, đó là oán thân tái chủ. Đúng, quả thật như vậy. Thế phía sau còn có rất nhiều, đếm không xuể rồi. Chẳng phải chúng đứng ở cửa những nhà hàng hải sản động vật tươi sống hay sao? Đúng vậy. Chất đầy những chúng sanh này ư? Nếu bạn có thiên nhãn, bạn sẽ nhìn thấy. Rất đáng sợ. Đây là thật, không phải là giả. Nhưng ngày nay chúng ta không nói điều này. Nói điều này họ sẽ nói bạn mê tín. Cho nên ngày nay chúng ta nói đa phần trên lý luận, nói trên luân lý đạo đức. Nhân quả chỉ là thỉnh thoảng nêu chặt nguyên tắc lớn. Nếu nói tỉ mỉ thì người thông thường rất khó tiếp nhận. Nhưng đó là chân tướng sự thật. Chỉ sau khi thâm nhập kinh tạng thực sự hiểu rõ rồi. Cho nên chúng ta ngày nay khi gặp những côn trùng, kiến muỗi đều chắp tay gọi là Bồ Tát muỗi, Bồ Tát kiến. Bạn có thiện niệm đối với chúng thì hai bên có thể kết nối. Tôi ở nông thôn nước Úc có xây một ngôi nhà. Ngôi nhà mới này khi tôi chuyển đến ở, sáng sớm ngày hôm sau ngủ dậy thì trong nhà vệ sinh không biết ở đâu ra rất nhiều kiến. Đây là nhà mới mà, chúng từ đâu đến cũng không biết, khiến cho tôi không có cách nào rửa mặt. Tôi liền nói: thưa Bồ Tát kiến, các ngài từ đâu đến thì hãy về nơi đó. Nửa giờ đồng hồ sau tôi muốn sử dụng nhà vệ sinh thì một con cũng không còn. Bạn dùng lễ độ đối đãi chúng, tôn trọng chúng. Chúng rất hoan hỉ. Bạn rất xem trọng tôi, rất tôn trọng tôi, gọi tôi là Bồ Tát thì sẽ rất khác, có thể hợp tác. Thật ra côn trùng nhỏ đến mấy mà có thể leo, có thể cử động thì cho thấy nhất định có thần thức bên trong. Đúng, đều là có thần thức, không được động vào ly trà. Đúng, nhất định có thần thức, nhất định có, phải tôn trọng nó. Chúng ta cũng là một thần thức, đúng, có thể giao tiếp với nó. Ví dụ nói chúng tôi muốn rửa ly trà này nhưng không rửa được, mời bạn nhanh chóng rời đi, nó sẽ đi, rất nghe lời, rất biết hợp tác. Mười mấy năm nay chúng tôi làm như vậy đều rất thành công, nên một chút hoài nghi cũng không có. Đặc biệt rau chúng tôi trồng, côn trùng nhỏ đến ăn rau, tôi sẽ để lại cho chúng một khoảnh, chuyên môn cúng dường chúng sẽ đến đó ăn. Không phải cho chúng thì chúng tuyệt đối không ăn. Rất giữ uy tín. So với người thì dễ xử lý hơn. Con người xem tiết mục của ngài nêu lên câu hỏi thế này: vì ngài từng nói sức mạnh ý niệm của một người, sức mạnh tâm niệm vô cùng mạnh mẽ, có thể khiến bom nguyên tử không phát nổ. Có người hỏi vụ nổ bom nguyên tử ở Hiroshima năm xưa vì sao không gặp được người như vậy. Hoặc nói hiện nay có khu vực bị động đất, vì sao không có người xuất hiện phát tâm để mà chế ngự động đất. Còn có người hỏi nếu Thích Ca Mâu Ni Phật còn tại thế, liệu có xảy ra vụ nổ bom nguyên tử ở Hiroshima hay không ạ? Không xảy ra. Vì sao vậy? Khi thế gian thực sự có bậc đại thánh xuất hiện thì nhân dân đều có phước báo, sẽ không có những tai họa này. Nên đó là nghiệp cảm của chúng sanh. Chúng sanh có tâm thiện sẽ không xảy ra việc như thế. Còn đây là gì? Do tâm hạnh bất thiện của chúng sanh mới chiêu cảm những việc này đến. Đây không phải là Phật lực, không phải của ngài, mà vẫn đều là nghiệp cảm thiện ác của bản thân. Ngài từng nói tu học Phật Pháp, khi định công đến trình độ nhất định rồi, ngày hôm sau có thể nhìn thấy cái gì, 2 ngày sau đó có thể nhìn thấy người và việc gì, đều có khả năng này. Điều này có thể, có người cảm thấy rất thần kỳ, không thần kỳ. Đây là năng lực vốn có. Nhà Phật nói 6 loại thần thông là thiên nhãn, thiên nhĩ, tha tâm, túc mạng. Những việc này đều không phải là việc khó. Hơn nữa cũng không cần định rất sâu liền có thể chứng minh. Dễ nhất là thiên nhãn và thiên nhĩ. Khi bạn có thể tu, quả thật khu vực ngoài cái căn phòng này bạn đều có thể nhìn thấy. Trong suốt à? Đúng vậy, trong suốt, có thể nhìn thấy. Đó là thiên nhãn, người đều có năng lực này. Đúng vậy. Vì sao lại mất đi? Do bạn có phân biệt chấp trước, vọng tưởng, nên năng lực này của bạn mất đi. Chỉ cần bạn có thể buông xuống vọng tưởng, phân biệt chấp trước thì nó sẽ hồi phục thôi. Tham sân si mạng rất nặng cũng không được à? Đúng vậy, vì vọng niệm đều ở bên trong đó. Đó là nghiệp chướng, chướng ngại bạn. Nên khi những người có năng lực đặc biệt, nước ta thăm nước Mỹ, tôi ở Los Angeles gặp những người này, tuổi đều rất trẻ, khoảng 20 tuổi. Họ quả thực là có thiên nhãn. Khi đó chúng tôi có một vị cư sĩ, là nữ cư sĩ. Cô thử để họ nhìn. Sau khi họ nhìn thì nói: cô từng mắc bệnh lao phổi, hiện nay không còn vấn đề, đã thành sẹo rồi. Chỉ rõ vị trí khiến cô giật nảy mình. Bản thân cô biết, ngay chồng cô cũng không biết mà, bị họ lập tức liệt chỉ ra.
Họ có năng lực này, đúng, họ nhìn thấy rồi. Khi nào năng lực của họ sẽ mất đi? Tôi hỏi qua họ, năng lực này có thể duy trì được không? Họ nói rất khó. Nếu biết sự việc quá nhiều, vọng niệm nhiều, liền mất đi. Giống như trong Phật Pháp nói, đúng vậy, cùng một đạo lý. Làm sao có thể vĩnh viễn giữ gìn tâm thanh tịnh, không có tham sân si mạng thì họ liền có thể duy trì. Nhưng học Phật không phải vì cầu những thần thông này, đúng vậy. Dùng thần thông không thể giải quyết vấn đề. Nhưng ở trong lục đạo, đúng vậy, họ không ra khỏi lục đạo. Có một điều tra xã hội cho thấy, trào lưu tự do yêu đương, cởi mở thông thoáng của phương Tây lôi cuốn toàn thế giới. Ở rất nhiều quốc gia phương Đông, có vài người tình là điều rất bình thường, không có mới là không bình thường. Điều này trong định luật nhân quả của Phật Pháp nói rõ quả báo như thế nào à. Nước ta có câu ngạn ngữ: vạn ác dâm vi thủ, bách thiện hiếu vi tiên. Cho nên Phật rất nghiêm khắc đối với tà dâm, là nhân tố đầu tiên của hết thảy động loạn. Cho nên đây là điều cấm kỵ nghiêm trọng ở trong nhà Phật. Vì từ đây nó có thể khởi lên cái gì? Khởi giết và trộm. Từ nhân ác này có thể sanh ra rất nhiều. Đúng vậy, nhân ác này sẽ ảnh hưởng. Đầu tiên sẽ khiến gia đình bạn bất hòa. Vì sao vậy? Gia hòa vạn sự hưng. Gia đình bạn bất hòa, rõ ràng nhất là gia đạo nhà bạn đi xuống. Hiện nay người tạo ác nghiệp này rất nhiều, quả báo của họ nên toàn bộ thế giới hỗn loạn. Vì sao cộng nghiệp này? Vì sao đại địa lại chìm xuống? Vì sao tai họa tự nhiên nhiều như vậy? Một lần tai họa thì rất nhiều sinh mạng tài sản không còn nữa. Hơn nữa tai họa này nó thật ra mới bắt đầu, không phải kết thúc mà là mới bắt đầu. Sau đó năm sau nặng hơn năm trước. Vì sao vậy? Là nghiệp nhân, bạn nhìn thấy là do tạo nhân. Khi nào con người có thể trở về luân lý đạo đức thì tai họa tự nhiên sẽ không còn nữa. Hiện nay người bán thuốc giả cũng rất nhiều, quả báo của họ đó là nghiệp nhân địa ngục, mưu tài hại mạng. Còn thí dụ một số người có mục đích sống như mở quán internet, bán thức ăn có độc, tham quan ô lại, bác sĩ hại bệnh nhân, trường học mưu lợi tiền tài, còn có loại mỗi ngày nói dối gạt người và tuyên truyền ăn uống chơi bời, còn có không tin nhân quả, quỷ bán thánh hiền. Những điều này đều là quả báo ở địa ngục à? Đúng vậy. Hơn nữa những người này ở thế giới này sẽ tạo thành sự quỷ diệt của thế giới. Vì sao có ngày tận thế? Đây chính là hiện tượng của ngày tận thế, dấu hiệu của ngày tận thế. Bạn nhìn những điều này mà liền biết ngày tận thế đến gần rồi. Bạn lại nghĩ vì sao lại có? Là do chúng ta trong thời đại này đánh mất đi luân lý đạo đức. Giáo huấn của cổ thánh tiên hiền lơ là giáo huấn của tôn giáo, của thần thánh. Không có người đề xướng, không có người chăm chỉ học tập, không có người nghiêm túc giáo hóa, nên mới sản sinh kết quả này. Cho nên con đường cứu vãn chúng ta chỉ có dùng truyền thông. Vì sao vậy? Đa số người đều như vậy, nhưng vẫn còn một ít người tốt. Nếu để họ hàng ngày giảng, ngày ngày khuyên mọi người, con truyền thông phổ biến, tuyên truyền sẽ sản sinh hiệu quả, sẽ khiến cho những người mê mất bổn tánh này quay đầu. Hiệu quả này ở nhà tù Hải Khẩu bạn có thể nhìn thấy. Tù nhân chịu học, sau khi học về tự quy thống thiết mà sám hối, quay đầu làm